không ngờ đến người ta chia tay. Xin lỗi anh không giữ lời hứa, không một ai được phép tổn thương lên người con gái em. Nhưng dù sao điều anh muốn biết, khoảng cách nào mà ta tạo ra sâu chấm hết. Phải nhận nhau một lần mới thôi, nếu đã là của nhau không giữ chặt tay sẽ phút mất về sau. Anh thật sự ngỡ bao về người ấy cũng không sao, đã là người yêu khó thế thì còn xứng đáng yêu không. Anh biết rằng anh sai nhưng không bao giờ tha thứ, người lành còn thương đến trái tim. Anh thật lòng xin lỗi, nhưng chẳng thể níu kéo em thôi. Vẫn là vì anh sai, vẫn là anh có trách anh sai. Điều sau cuối anh là nụ cười em đem hết anh. Khi anh ngồi buồn lại anh